Alo. Cứ mỗi lần mà có tin mà hấp dẫn cái là tự nhiên cái mạng nó có vấn đề các anh chị. Anh chị xem giùm em thử, em mới vừa refresh lại cái trình duyệt. Anh chị kiểm tra giúp em thử có kết nối được không các anh chị? Rồi, xin cảm ơn các anh chị rất nhiều. Em thấy số lượng người đã tăng lên rồi nhưng mà không biết như thế nào. Chúng ta có thể chào nhau bằng một câu comment không các anh chị, để em biết được là các anh chị đã. Rồi, cảm ơn cái sự nâm dược vậy là mừng quá vì em đã liên kết được với các anh chị rồi. À, phải nói là ngày hôm nay là em thấy tự nhiên dậy sống lại cái cái vụ mà các cháu tỉnh thất bồng lai, ở tỉnh thất bồng lai là các anh chị bồng lai viên, mình gọi là bồng lai viên đi. Xin chào Thảo Nguyễn, xin chào Laser 2000, xin chào các anh chị. Thì rõ ràng ở đây chúng ta lại thêm những cái mà thực sự là có ta nó nói sao ta, nó phải nói như thế nào để cho dịu ta, là có cái gì đó nó rất là vui các anh chị, rất là vui vì mình cũng mình vui ở đây không phải vì cái việc mà năm cháu bé có giấy xác nhận hay không các anh chị, nhưng mình vui ở đây vì dường như thế giới đã bắt đầu yên ắng được chút xíu. Vì cứ mỗi lần có tin vui là những anh chị nào ủng hộ ủng hộ bên vòng lại viên á, thì lại được im ắng, và cộng đồng mạng là nhiều cái kênh YouTube mà trái chiều sẽ bị bớt bị ném đá các anh chị. Nhưng mà khi ngồi ngẫm lại các anh chị, thì cái mà mình thấy nó không có được ở chỗ này là cái người đưa tin á, họ không có bất cứ chứng cứ gì hết, chỉ nghe thôi là cái thứ nhất. Còn cái thứ hai á, là tại sao khi các cháu được xác nhận là trẻ mồ côi thì nó hơi có gì đó, nó hơi nghẹn nghẹn các anh chị. Vì bản thân mà bình thường ai sinh ra cũng còn muốn mình gọi được một tiếng mẹ ơi, cha ơi. Mà cái người cha người mẹ thì nếu là con mình thì chắc chắn họ sẽ nhận ngay đó là cha ơi, kêu con ngay lập tức. Nhưng mà không hiểu vì sao khi mà các cháu được tước đi cái quyền không còn cha mẹ thì mọi người lại thấy hả hê. Cái điều này thực sự, cái điều mà nếu mà có thực sự nha, có thực thôi chứ chưa chắc nó có nha chị. Có thực là các bé có mồ côi đi nữa mà mình cảm thấy vui á, thì cũng chỉ là cái vui này là chỉ để là thỏa mãn cái việc mình đang muốn là cái bọn mà ngược chiều với ý mình, ngược chiều với cái ý mình, những cái khác, những cái đối lập với ý mình, cho nó biết mặt, chỉ như đó thôi. Chỉ đó thôi các anh chị. À, ồ, chẳng lẽ chẳng lẽ là chúng ta đang có cái suy nghĩ gì để trả đũa thôi, chỉ để trả đũa thôi, nhưng mà các cháu phải mang một cái danh hiệu, phải có giấy xác nhận là trẻ mồ côi. Cái này là sự trả đũa cá nhân thôi, theo cái trả đũa cá nhân thôi, chứ nó không mang cái tính lợi ích gì cho các cháu hết. Có rất nhiều người vui, còn Phát Huy thì không vui cái vụ này, nhưng mà lại vui vì có nhiều người lại bắt đầu, cộng đồng mạng bắt đầu dậy sóng, cái sự dậy sóng và chữ đũa nó giảm bớt các anh chị. Nhưng mà nghĩ lại thì
cũng thấy cũng còn đau, vì cộng đồng mạng hiện tại vẫn có cái điều gì đó bị dẫn dắt bởi những cái những luồng thông tin nó không chính thống, mà theo mình nghĩ là nếu một người bình thường cũng có thể nhận ra được các anh chị, nhưng mà không thấy mọi người lại đồng thuận về chuyện đó. Về cái điều mà sự đồng thuận về các cháu thì thật sự cái này chỉ là nói chung là để giải quyết cái sân si cá nhân giữa những con người cộng đồng mạng với nhau thôi, và những người đứng về đối ngược với cái gọi là cái suy nghĩ của mình thôi. Không ai mà cảm thấy vui khi mà các trẻ được xác định là mồ côi hay các anh chị. Thật sự buồn lắm, không hay. Nhưng mà mình lại thấy có rất nhiều anh chị mừng quá. Và đương nhiên một điều nữa là cái thông tin mà các anh chị nhận đó, phát huy search hết tất cả, thật sự là mình cố gắng mình đi tìm ra một kênh để cho mình đáng tin tưởng. Thì thứ nhất là những cái kênh mà nói về các cháu được công nhận là những cái kênh đó ở ngoài nước các anh chị đó, và chỉ có nói là nghe thôi. Em chào anh Đinh Minh. Nghe là các bạn mình nói này, các bạn mình nói kia, Trần Sang rồi gì đó, thì nghe có người thì suy luận là bởi vì các cháu là không có trong tạm trú, chỉ có trong tạm trú thôi thì phải cháu phải mồ côi. Chứ còn nếu mà có nghe nói là suy luận ngược, có là nếu mà cha mẹ mà ở tỉnh thất Bồng Lai thì các cháu phải là đăng ký hộ khẩu thường trú ở tại Bồng Lai, chứ sao lại cha mẹ Bồng Lai mà các cháu lại tạm trú đó. Thì từ cái đó mà suy ra các cháu là cái chứng nhận trẻ mồ côi. Có người thì nói là đã có giấy chứng nhận trẻ mồ côi. Nói chung là chỉ có nghe nói thôi và không đưa có bất cứ dẫn luận nào ra các anh chị. Không có đưa ra bất cứ một cái dẫn luận nào ra các anh chị để cho rằng là cái thông tin mà các đưa ra là đúng. Tôi không có thỏa hiệp với anh Xin, tôi cũng không thỏa hiệp với báo Công lý và Xã hội, và tôi cũng không thỏa hiệp với gia đình của Diễm My. Nhưng tôi đồng ý, tôi tin vào những cái kết quả mà họ đưa ra có bằng chứng các anh chị. Còn nếu mà những anh chị nào cứ đưa ra thông tin cũng được, không ai cấm hết. Mỗi lần ở thế giới này, trong thời điểm này, công nghệ số này, khi chúng ta đưa ra bất cứ thông tin nào thì chúng ta phải có bằng chứng. Không biết nó là lá cải hay là lá cúng hay là chính hay là thống, là truyền thống hay là của một tổ chức hay một cá nhân. Nếu bất cứ thông tin nào xác định về một vấn đề thì phải đưa ra bằng chứng các anh chị. Bằng chứng mới là cái giá trị để thuyết phục được đó. Không biết bằng chứng đó là như thế nào, nhưng mà phải có bằng chứng trước hả? Chứ không thì thôi chắc chắn đó là gọi là một tin, gọi là tin lá cải nếu đưa dạng chung chung. Còn nếu không á, mà nó ảnh hưởng đến người khác hay là ảnh hưởng đến một vấn đề khác thì cái đó gọi là vu khống các anh chị đó. Thì mình phải tin là những cái giá trị là như vậy để mình làm việc nó tốt hơn. Và đương nhiên mình cũng phải xác định được là ở đâu là chân tướng của vấn đề. Tôi không tin rằng là những anh chị ở đây là những đa số gần 200 anh chị ở đây là trong này chỉ có khoảng 1/3 thôi là các nick clone hoặc là nick thật. Nhưng mà cái nick này là dùng để gọi là gì? Họ chuyên gia làm cái việc mà gọi là tạo ra cái dư luận, tạo ra cái luồng đó, để mà gọi là tạo cái gọi là cái trend cho cái vấn đề.
Cái này là gọi là có một, gọi là một cộng đồng ha các anh chị, có một cộng đồng họ luôn luôn đã tạo trend đó. Ví dụ như cái trend này á, nó giúp cho bao nhiêu người khác, rồi có nghĩa là họ, rồi có thể những người bỏ tiền ra để họ mua những cái đó để tạo trend, thì cái này gọi là tạo trend thôi các anh chị. Thì những cái lead này sẽ làm cái công việc là họ nhận tiền và họ tạo trend. Có nghĩa là họ, nếu mà họ như vậy thì khoảng 1/3 họ làm vì tiền ha. Rồi là cái thứ nhất. Cái thứ hai, 1/3 là gọi là gì, từ cộng đồng mạng bị ảnh hưởng, gọi là gì, gọi là bị ảnh hưởng từ đám đông dư luận. Và còn 1/3 trong này các anh chị là những tri thức, là những tri thức phát huy tin, là những người có hiểu biết, tương đương có những người đang đi làm, những người rất là nhiều, và nhất là những anh chị trong này cũng có những anh chị đang sống ở hải ngoại. Mà nếu ở ngoại thì chính cái nền văn minh, cái nền văn hóa, nó, những cái nước mạnh, nhất là những nước gọi là nước phát triển á, thì cái này là cái môi trường các anh chị đã có nó tốt hơn đó. Thì không có lý do gì để nói rằng là các anh chị bị che khuất bởi những cái luồng thông tin khác để mà mình không có cái nhận định nó đúng. Và việc xử lý thông tin của các anh chị vẫn tốt hơn rất là nhiều những cái người gọi là gì, những cái loại trừ những cái bọn mà nhận tiền ra để comment chẳng hạn, vô trích này nè các anh chị đó, vô chửi rồi đó. Những cái người đó thì thật sự là họ nhận tiền, họ làm. Chứ còn nick ảo các anh chị, dạng nick clone á, thì là nó cứ quăng những spam vô, nó có tool đó các anh chị. Phát huy giờ nói bên ngoài là chút xíu về vấn đề là những độc giả ở đây, anh chị sẽ thấy rất dễ nhận diện những độc giả mà thật sự mà đang hiểu, đang tương tác á, trên luồng chat của Phát Huy á. Nó có 3 loại các anh chị. Một dạng là clone, có nghĩa là cái nick ảo, cái nick mà tự động phát sinh từ những cái tool, họ cài đặt vô là nếu họ nhận tiền bên này là họ đang kéo trend, đúng không? Thì cũng một cái câu nói đó thôi, họ post vô trong tất cả các video mà nó đang livestream đó, rồi nó đang ấy, mặc dù cái chủ đề nó không liên quan gì tới, họ chỉ cần quét cái từ khóa thôi các anh chị. Cái từ khóa trong quá trình mà cài đặt để mà mình livestream á, họ quét những từ khóa đó mà có là bắt đầu là họ cứ nhảy vô, họ kênh họ rồi họ phóng ra những cái tên, chẳng hạn như là vô chửi rung động vậy đó, và chửi một cách bênh vực mà không có biết nội dung là gì. Thì những dạng đó nick clone, cái nick đó là nick theo dạng chạy tool ha. Còn nếu mà có những nick gọi là gì, làm theo nhận tiền theo một cái group, chẳng hạn như là mà đẩy cái trend nó lên cho tao, mà tao trả cho mày bao nhiêu tiền đó đó, thì những người đó là họ theo dõi đàng hoàng, họ theo dõi nội dung, họ tương tác rất là chính xác, nhưng mà tất cả những thông tin họ đưa ra là đều phù hợp với cái tên bên trả tiền. Và một nick nữa là những người mà bị ảnh hưởng dư luận, chẳng hạn như cũng đang theo dõi cái vụ này, đang theo dõi cái vụ bồng lai này, thấy thông tin lên, ngồi ở không làm gì hết, bấm vô coi đó, và thấy bên nào thì đúng thì lượt đầu bên đó. Còn những người khác nữa thì gọi xem sự kiện. Vậy thì cái nhóm người mà xem sự kiện là những người thật sự là có tri thức đó, rồi những người mà phải nói rằng là rất có sự chọn lọc, họ quen với cái ngành công nghệ 4.0 này rồi, cho nên những tin tức họ ra họ chọn lọc được hết các anh chị. Nhưng vấn đề là sẽ theo hướng nào thôi đó, và vấn đề là họ muốn hay không muốn đó. Thì Phát Huy tin ở đây có 200 mấy chục anh chị ở đây là những người vẫn có tri thức, vẫn biết được thông tin là đúng là sai. Con chào cô Quý nha. Có bạn gọi là Thanh Dư chẳng hạn như bạn này nè, Thanh Dư này nè, là nói rằng là đó, thì những cái nick như thế này gọi là nick chat theo sự kiện được, nhưng mà rõ ràng các anh chị thấy nó không có, khi click vô cái kênh á, không có gì hết ở trong log là những cái nick mà theo sự kiện thôi. Còn những nick mà các anh chị sẽ coi các cái thông tin đó, chẳng hạn như là nói tư lưa tà la đó, vô chửi thằng này thằng kia, mặc dù có lúc chửi bị sai giới tính luôn các anh chị, con này con kia rồi nói xàm rồi xàm lờ rồi vậy đó, nhưng mà rốt cuộc cái người nói là đàn ông
quá dị đó. Thì Pháp Huy nói với các anh chị rằng là thực sự Pháp Huy tin trong mấy chục anh chị ở đây, 200 mấy chục anh chị ở đây là những con người có nhận thức được, và có những anh chị ở đây là đã ở những trong cái môi trường của những đất nước văn minh đó. Và đương nhiên chọn lọc thông tin của các anh chị là rất tuyệt vời, không có lý do gì các anh chị phải gọi là đưa ra một cái gạt bỏ thông tin để mà mình chọn những cái mà thông tin tối giản, thông tin không đủ cơ sở bằng chứng mà mình tin, mà trong khi đó những cái thông tin khác lại đưa ra rằng là đưa ra có cơ sở bằng chứng, có những cái khác, rồi thì lại được nhận được những cái giá trị là gọi là gì, thông tin này giả tạo. Giấy tờ ở Việt Nam bây giờ tôi không tin ai hết, tôi không tin ai hết, giấy tờ bỏ tiền ra là có. Mà trong khi đó thông tin mà hiện tại các anh chị đang có đó là không có bất cứ bằng chứng giấy tờ nào, chưa chắc nó là giả luôn, cũng mong là có giấy tờ để giả đó, nhưng mà không có luôn mà vẫn tin. Và vui, và như chẳng hạn như bạn Thế Nguyễn đây nói vì vui, vì biết được là các bé được minh oan. Thực sự các bé không có minh oan ở đây, các bé có mồ côi hay không mồ côi ở đây không có minh oan các anh chị, không có từ minh oan ở đây. Việc mà làm cho các bé mồ côi thì cũng chỉ là làm rõ trách nhiệm của những người đang nuôi bé. Các bé không mồ côi cũng là trách nhiệm, cũng là mục đích là để làm rõ trách nhiệm của những người đang nuôi bé, chứ không phải là việc mà các bé mồ côi là các bé mang tiếng oan. Các anh chị làm sao oan được, ai cũng có cha mẹ mà sao oan, đúng không? Không thể oan. Nếu mà các bé mà mồ côi không thể oan các anh chị, vì nếu các bé mồ côi thì rõ ràng chứng tỏ là cha mẹ các bé quá ác. Mà các bé không mồ côi thì trách nhiệm của những người đang nuôi dưỡng bé sẽ khác, vậy thôi. Còn bây giờ các bé mồ côi đúng không, thì những người mà sinh thành ra các bé phải đúng là quá ác, quá ác các anh chị đó, vậy thôi. Cái vấn đề là mình có cái thông tin này mình làm á, mục đích cuối cùng á là cũng chỉ là để làm rõ vấn đề của người lớn trong trẻ em các anh chị ha. Rõ ràng vấn đề này chỉ là vấn đề của người lớn, và làm rõ một, người lớn đúng, hai là người lớn sai, chứ không phải là làm nếu mà mồ côi thì trẻ em được minh oan, mà không mồ côi trẻ em không được minh oan. Sao được? Không có cái so sánh nào có giá trị như vậy các anh chị. Và chúng ta đang nói chuyện ở đây là những người lớn, và tôi tin là các anh chị ở đây là hầu hết là những người có tri thức. Tôi tin chắc hơn nữa trong đây là những người, mặc dù tôi có thể là 40 tuổi, có thể trong này tôi có thể lớn hơn nhiều anh chị, nhưng tôi tin là với sức trẻ và sức hiện đại, với những người con anh chị nào mà có tiếp cận với những cái văn minh mới, thì tôi tin các anh chị có thể các anh chị sẽ là những người tri thức hơn tôi nữa. Thì tôi không có lý do gì mà ở đây chúng ta bị lập một cái lập luận của những người mà không có tri thức. Chúng ta hãy hiểu rằng ở đây á, những con người anh em ở đây, tôi rất tôn trọng các anh chị, tôi dùng từ anh em, anh chị luôn, có nghĩa là tôi tin các anh chị ở đây là những người biết chọn lọc, biết đẩy những cái thông tin đi nó đúng đó, và chúng ta phải bàn luận ở góc độ nó sự thật đó. Còn cái việc mà chúng ta tin hay không, hay là tình cảm chúng ta dành cho ai đó, không hề bị xúc phạm ở đây các anh chị, không hề bị. Ở đây chúng ta không có bị xúc phạm. Ví dụ như tôi có yêu năm chú bé, nhưng mà tôi vẫn tin chứng cứ của những người mà đưa ra có bằng chứng thuyết phục đó. Rồi các anh chị có thể yêu năm cháu bé và yêu cả những người mà quản lý năm cháu bé, nhưng ở đây rõ ràng không có sự xúc phạm ai hết khi mà năm cháu bé có cái thông tin này. Và trước đó nếu không có cái thông tin này cũng không bị xúc phạm đâu hết, mình vẫn đảm bảo được cái tình yêu của mình. Có ai nói rằng các anh chị, nếu các anh chị đọc thông tin này các anh chị phải tuyệt đối không ủng hộ các bé không? Không ai nói được đó, ngay cả những người đối lập luôn. Ngay cả anh chị có thể đi tìm tất cả những người mà anh chị đang cho này là đối lập với Tỉnh Thất Bồng Lai này, chẳng hạn như là Nguyễn Sinh này, có người gọi là mày heo gì đó, hay là gia đình ông Thắng bà Mai này,
hay là những người chẳng hạn như là bên tôn giáo này đó, tôn giáo Phật giáo này, họ có nói là khi mà các anh chị nhận thông tin như thế này, các anh chị tuyệt đối không được yêu mến các bé không? Không có. Họ chỉ nói lên các vấn đề mà ảnh hưởng đến, và ảnh hưởng đến đó là ảnh hưởng đến người lớn. Và những cái thông tin chúng ta đang có ở đây thật sự nó cũng chỉ là một là làm rõ hơn về vấn đề người lớn thôi. Và đương nhiên cháu bé không có gì. Nhưng mà thực sự là nếu mà theo lập luận như một bạn ở đây nói rằng là cái đó là vui vì mừng vì cháu bé minh oan, thì thực sự cá nhân mình không có đồng ý với cái quan điểm đó. Không biết là các anh chị có đồng ý hay không, nhưng đối với cá nhân mình không đồng ý với cái lập luận đó. Mình cũng tin những anh chị ở đây cũng sẽ có những cái lập luận. Thì nếu anh chị thấy rằng có đồng ý hay không á, thì các anh chị có thể comment ở phía dưới. Vì chúng ta đang là một buổi trao đổi tương tác, đúng không? Thì chúng ta có thể nói ý kiến của mình. Và đương nhiên anh chị yêu mến bất cứ ai thì không ai xúc phạm với tình cảm đó các anh chị. Thôi Khôi hứa một điều như vậy. Và đương nhiên cái việc mà mình bảo vệ vấn đề gì thì cái đó là một hành động khác các anh chị. Còn tình cảm anh chị dành cho 5 cháu bé, và đương nhiên có nhiều người lên nói tôi yêu cháu bé suốt đời, có ai cấm đâu. Quá tuyệt vời. Vậy các bé có làm gì ảnh hưởng, có làm gì tổn thương người mà mình yêu, có làm tổn thương mình không? Không. Thì có lý do gì mình không yêu, đúng không? Đúng không các anh chị? Còn sự thật hay là các cái thông tin mà nó có tính logic, nó có tính xác thực mà mình không tin đó, thì mình phải hỏi lại mình thử là mình đang đặt cái gì cao, cái tôi của mình cao, hay là cái tự ái của mình nó cao, hay là do mình không đủ thông tin để mà tin. Rồi còn mình nói chẳng hạn giấy tờ đi, mình nói chẳng hạn như nói cái thằng sinh gì đó nó đưa ra giấy tờ giả, vậy mình phải phản biện lại. Nếu mà mình gọi là mình nói rằng thằng đó là giả thì phải có phản biện chứ. Phản biện ở đây các anh chị đưa ra dựa vào đâu, chẳng hạn như là giấy tờ đó nó sai ở chỗ nào, nhìn có dấu sửa hay không, có giấy có dấu hiệu là tạo ra giấy tờ giả hay không. Đó, mình phải bằng chứng và khoa học để thuyết phục người ta. Chứ lên cứ nói đồ giả có tiền mua được hết, rồi tôi không tin những người, có những anh chị ở nước ngoài nó tôi không tin cái gì ở Việt Nam đó, nó vô lý. Để nói rằng một cái đó thực sự chỉ là mình đang từ chối với cái tự ái thôi. Nói thẳng ra là tự ái thôi các anh chị. Thì em nói các anh chị là cứ thoải mái. Bên nào có tội thì bên đó sẽ xử. Bên nào có tội thì bên đó sẽ nhận trách nhiệm. Đó. Còn cái chuyện mà thông tin đưa ra để chúng ta xác định được là khuynh hướng nào đúng, các anh chị. Còn mà cái chuyện mà cơ quan pháp định á, xét xử anh chị sẽ thấy. Đó, anh chị sẽ thấy không có gì hết á. Vậy chúng ta đợi kết quả đó để làm xác định rõ một lần nữa thôi. Đó. Còn chuyện hình ảnh các cháu là hoàn toàn riêng biệt. Nhưng mà hôm nay mình lên mình thấy sự hỉ hoan rất là nhiều. Nhưng mà coi lại thì những người mà hỉ hoan đó, những người ủng hộ các cháu hầu như là mình thấy đa số nick, thứ nhất là nick theo gọi là gì bị ảnh hưởng của cộng đồng mạng, thứ hai là nick clone các anh chị, là những cái nick mà tạo cái ấn tượng cho cộng đồng mới thôi. Tại vì những cái mà gọi là gì, cái tính phản biện và tính khoa học ở trong đó không có. Nói hứa một câu, tính phản biện và tính khoa học ở trong đó không có anh chị. Nó chỉ là hầu như mang tám tính 100%. Đó. Thì Phát Huy thấy nó chỉ là cái này là Phát Huy nói thẳng ra, đây là Phát Huy rất vui. Vui ở đây là ngày hôm nay là bớt được sự sân si trên cộng đồng mạng. Hôm nay mình thấy vô đỡ các anh chị bớt chửi. Cứ mỗi lần mà nếu mà phát pháo mà phát về tỉnh Thất Bồng Lai một cái là bắt đầu vô chưa giờ hết chém bằng vô chưa đọc nội dung cái dưới là bập liền là mình biết rồi đó. Nhưng mà hôm nay mình thấy các anh chị vô các cái comment khác, những cái kênh mà gọi là gì, kênh không cùng với ý kiến của mình vô cũng nói khác. Mày vô mày coi cái này nó có tin tức rồi đó, các cháu được minh oan rồi đó. Thì hầu như những cái thông tin nó cứ đi lặp lại để đi lặp lại. Ngoài trong các cái comment ở những kênh
ở những kênh mà gọi là đối lập. Còn những kênh mà đang nói về thông tin mà các cháu đã cái giấy đã là xác định kém mồ côi á, thì lại hoan hỷ. Thì rõ ràng mình nhìn vô các cái comment đó, mình thấy là nó đã có nhiều thay đổi rồi đó, thì mình cảm thấy là nó vui chỗ đó thôi, còn như dừng lại ở đó hết các anh chị. Khoa học gì đây cha? Thì không khoa học thì không phải là thời thối. Khoa học ở đây là phải tính phản biện ha các anh chị, phản biện, tính logic, và đương nhiên phải có tính logic, và đương nhiên phải có những cái chứng cứ. Nói gì nói phải có những chứng cứ, mặc dù anh đưa thông tin cá nhân hay là khách quan hay là chủ quan, hay là anh cơ quan chủ quản, hay là anh cơ quan hành chính, anh bất cứ gì, họ đưa thông tin trong thế giới công nghệ này là phải có bằng chứng. Còn không thì một là người ta gọi là tin vịt, hai người ta gọi là vu khống đó, vậy thôi, chứ mình không nói hơn nói kém. Bây giờ là vậy đó các anh chị, thời công nghệ 4.0 rồi, nói phải có bằng chứng. Nói không có bằng chứng thì một là chúng ta gọi là tin vịt, hai là gọi là vu khống các anh chị Nếu tin đến làm ảnh hưởng đến người khác mà không có cơ sở, không có bằng chứng sâu ra khi mình nói, thì cái đó gọi là vu khống Còn mà nếu mà nói cho thỏa mãn thì đương nhiên người ta gọi là tin vịt các anh chị. Còn những anh chị mà vô thật sự theo mình thì dựa vào những thông tin mà đang có hiện tại đó là không có bằng chứng, thật sự không có bằng chứng, không có thấy ai đưa ra hết các anh chị. Và họ đánh vào cái gọi là gì, cái khát khao. Vì trong thời gian này là thời gian mà hầu như đa số thông tin mà đưa ra là những thông tin đó nó đang có chiều hướng rất ngược chiều và rất bất lợi cho tỉnh thất Bồng Lai. Đây là nói về người lớn các anh chị, chứ không phải nói đến năm cháu không được cập tới luôn các anh chị đang rất là bất lợi cho tỉnh thất Bồng Lai. Và đương nhiên những người ủng hộ tỉnh thất Bồng Lai đương nhiên đang khát một thông tin, đang cần một thông tin để phản ứng về thông tin đó. Vậy cho nên những người đưa thông tin hôm nay, họ giật lên một cái tít như vậy và họ nói theo kiểu cảm tính, thì anh chị nói quá tuyệt vời, vì đã có thông tin nó ngược lại rồi, thì các anh chị vô để thỏa mãn cái sự mong ước đó thôi. Nhưng hãy dùng lý trí thử đi, hãy dùng những cái phản biện một cách bình thường nhất của các anh chị, để các anh chị xem thử thông tin này nó có phải là để cho anh chị đủ tin hay không Thì Pháp Huy nói như vậy để chỉ nói tới đó thôi. Còn việc các anh chị có tin hay không thì Pháp Huy cũng thấy nó chỉ là một cái may mắn thôi. Vì vui vì hôm nay thế giới bất sân si, các thể nghiệm mai sẽ sân si lại, nhưng mà thôi được ngày nào hay ngày đó. Dạ, nhưng mà cũng là có chứng cứ. Nguyễn Nga nói là thì Nguyễn xin đưa ra chứng cứ không thuyết phục. Có, nhưng mà có đưa ra chứng cứ. Giờ không biết thuyết phục hay không biết, nhưng mà có đưa ra chứng cứ. Còn những anh chị mà đang nói vừa rồi nè, có chứng cứ không? Có chứng cứ không? Nếu có chứng cứ thì lúc đó mới nói rằng, còn chuyện chứng cứ thuyết phục hay không chưa biết nữa nhưng mà phải có chứng cứ các anh chị phải có, nói gì nó phải có chứng cứ, rồi lúc đó mình mới nói được. Còn bây giờ nói như vậy, chị Nguyễn Nga chắc là chị đúng không, đã khẳng định là Nguyễn xin đưa ra chứng cứ, nhưng mà chứng cứ đó không thuyết phục. Cũng giống kiểu luật sư vậy các anh chị, đưa ra chứng cứ mà có thể tòa án sẽ nói là chứng cứ của anh không đủ thuyết phục thì cũng sao, nhưng mà luật sư cũng đã đưa ra chứng cứ. Còn bây giờ tòa án hỏi anh có chứng cứ hay không có, tòa án quật ngược lại, kiện vu khống đùa đó, vậy đó các anh chị. Đương nhiên cái việc mà mình nói thì mình phải có chứng cứ, còn chuyện chứng cứ thuyết phục hay không là cái vấn đề đó theo một nhận định của mỗi người các anh chị. Còn bây giờ nói mà không có chứng cứ là coi như là cái giá trị thông tin đó gọi là không có giá trị, chứ không nghĩ tới chuyện thuyết phục hay không nữa các anh chị huống hồ như vậy. Thì vậy mình tin các anh chị ở đây cũng nghĩ như Phát Huy là cái gì bây giờ nó cũng phải, giờ cái thế giới này là thế giới số rồi các anh chị, chứ không phải như cái thời kia nó thiếu thông tin. Cho nên là có thể là thời kia nếu mà muốn đi đánh giặc chẳng hạn như vậy là phải mất mấy ngày trời. Chẳng hạn như vua Quang Trung mà muốn đi
đi ra ngồi Tuấn Mút, ngoài Thăng Long để mà đánh. Thì đánh quân xâm lược thì phải đi trước Tết các anh chị, cái tháng trời, và đi bộ, và đương nhiên thông tin này mất. Cho nên là quân Nguyên đâu biết gì đâu, ăn mừng Tết thoải mái. Cho nên khi mà há một cái thì quân của Quang Trung đã đến rồi, Ngọc Hồi rồi. Đó là thời xưa. Cho nên không cần xác định thông tin rất là khó. Vì xác định thông tin rất là khó, tin tức rất là khó. Còn bây giờ 4.0 rồi, nháy mắt cái nó đã khác luôn rồi. Thì làm sao mà không cần bằng chứng để mà xác định thông tin các anh chị. Hồi xưa kia nếu mà quân mà đô hộ mà quân mà đô hộ mà nó có thông tin như 4.0 bây giờ, liệu nó có dám không? Nó có dám ăn Tết cha đẻ không, chờ quân Trung tới? Có đâu các anh chị, dễ dầu gì, đúng không? Huống hồ như các anh chị bây giờ là 4.0 rồi mà các anh chị bất chấp hết mọi thứ cứ đưa ra là tôi tin đó, thì thật sự là mình phải quay về thế hệ 2-3 chấm cái này mình sống mới hợp. Chứ giờ 4 chấm rồi mà các anh chị còn sống theo kiểu như 2-3 chấm cảm tính, dùng cái gì dùng cái tình cảm, dùng cái suy nghĩ một cách bình thường để mà tin, thì điều đó nó không có thuyết phục được trong cái thế giới 4.0 này các anh chị. Thì Phát Huy tin rằng các anh chị đã có những cái niềm tin sắc bén. Và đương nhiên các anh chị cũng, nếu mà mình xét trên một phương diện nào đó thì phải dựa vào chứng cứ, phải có chứng cứ. Còn chuyện chứng cứ thuyết phục hay không, giờ giữa cái xấu nhất giữa cái xấu nhất thì mình chọn cái nào mà xấu ít nhất, nhưng giữa cái tốt nhất thì mình chọn cái nào tốt nhất, chứ không thể nào cái tốt nhì được. Đó là cái quyền nguyên tắc, sự chọn lựa. Còn bây giờ một bên không có chứng cứ này, một bên có chứng cứ này mà nó thiếu thuyết phục này, thì mình tin bên nào? Anh chị trả lời đi. Thì anh chị, nếu mà anh chị cho là tôi tin bên cái không có chứng cứ, còn chứng cứ chưa thuyết phục thì tôi không tin, thì thôi em cũng bó tay, thì tôn trọng quyền. Đó là quyền chọn lựa của các anh chị. Còn Phát Huy chỉ đưa ra ý kiến của mình, chỉ tham luận và chỉ nêu cái quan điểm của mình về vấn đề là xác định thông tin trong thời 4.0 thôi các anh chị. Rồi, rất cảm ơn các anh chị đã theo dõi cái buổi chia sẻ của Phát Huy. Và đương nhiên em tin ở đây, thì em nói thật, những anh chị nào cứ comment mà không có chứng cứ nó cũng buồn lắm. Tại vì mình không có đưa ra được cái chứng dẫn nào hết, rồi mình cứ nói thì cái khả năng cái thông tin của mình phản biện nó không có cao các anh chị, hay phản biện nó không có cao. Và đương nhiên cái thông tin mà phản biện không có cao thì làm sao mà thuyết phục được Rồi, em cảm ơn các anh chị. Em cảm ơn các anh chị em cảm ơn các anh chị đã theo dõi cái buổi chia sẻ của em. Em có coi rồi anh. Giải thích cũng chỉ dựa trên cái giấy tờ đó thôi, và nói rằng là cái đó là giấy tờ khai sinh, mà em đã đi lặp lại rồi. Lưu ý các anh chị nha, giấy tờ khai sinh, khi làm một thủ tục giấy tờ khai sinh thì cái người mà, một là cha mẹ, hai là cái người gọi là người chịu trách nhiệm, gọi là gì, cái từ nó dùng cái từ rất là chính xác, đó là từ người bảo trợ trẻ em đi khai sinh cho bé các anh chị. Ví dụ người bảo trợ thì có thể khai sinh từ cái thông tin mà mình có được từ bé. Thứ nhất, nếu mà bé có cha mẹ có giấy chứng sinh, đầu tiên cái cơ bản nhất đi khai sinh là các anh chị phải nộp giấy chứng sinh trước. Còn cái chuyện khi mình nộp giấy chứng sinh thì cái người làm giấy tờ về thủ tục khai sinh sẽ dựa vào giấy chứng sinh để người ta làm, hay các anh chị. Còn nếu trường hợp những bé này chẳng hạn như mồ côi gì đó, ABCD gì đó, thì cái người mà chịu trách nhiệm đó sẽ có một cái giấy xác thực, người làm chứng là cái đứa bé này là tôi chẳng hạn như nhặt ở cổng chùa, nhặt ở thùng rác, nhặt ABC gì đó. Và đương nhiên bây giờ tôi làm giấy khai sinh cho bé và tôi nhận tôi là mẹ đó,
thì cái đó là khác hoàn toàn các anh chị, nhưng phải có một cái giấy chứng nhận. Cái đó của cơ quan hay là của những người trong thời điểm đó, cái người mà làm chứng về vấn đề là tôi ABC đã thấy ông ABC đó đã đứa bé này, tôi cần ông ABC đến cơ sở này để làm giấy thủ tục và tôi cam đoan chịu trách nhiệm mọi gì đó, phải có cái giấy xác nhận đó, phải có cái giấy xác nhận đó nha các anh chị, thì mới làm giấy khai sinh cho bé. Và đương nhiên cái người bảo trợ bé đó trở thành cha mẹ, cha mẹ. Còn ví dụ như cha mẹ sinh ra rồi trao cho bé cho một người khác ha các anh chị, để rồi người khác làm giấy khai sinh đứng tên cha mẹ, thì phải có cái giấy cho con nha các anh chị, đồng ý của cha mẹ cho con cho ông ABC, thì cái ông ABC là lấy cái giấy đó đi làm giấy khai sinh cho bé, thì đó cái giấy khai sinh của bé đứng tên cái ông B đó, là cha là mẹ gì đó, thì tùy theo cái việc đó mình đặt vào mối quan hệ, mình viết trong cái vấn đề là mình khai sinh cho bé là mình viết trong mối quan hệ đó. Vậy cái giấy đó là giấy khai sinh. Còn cái giấy chứng sinh là cái giấy mà không phải muốn khai là khai các anh chị. Giấy chứng sinh là giấy mà bệnh viện ghi nhận thông tin người đẻ ra cháu bé đó. Nó không thể nào mà tự khai được các anh chị ha, tự khai được. Lưu ý là vậy các anh chị, nó khác hoàn toàn. Ví dụ như trong giấy khai sinh tôi có thể đứng tên cháu bé B là cha, nhưng mà phải có những điều kiện ABCD gì đó. Một là tôi là cha ruột của bé, hai là tôi là cha nuôi, do có giấy xác nhận của bên A là cho con tôi đây đó, và bên A chưa làm giấy khai sinh thì tôi làm giấy khai sinh cho bé và tôi đứng tên là cha thì được. Nhưng tôi không thể đứng tên trong giấy khai sinh, trong giấy chứng sinh nha. Chứng sinh là chứng sinh cái người đẻ ra bé. Đã chứng sinh có nghĩa là chứng việc mà sinh cái ra bé đó là người mẹ đó, chứng là cái tên mẹ đó, chứ không phải là tên mẹ nuôi hay là người tên bảo dưỡng nha các anh chị. Không hề có nha các anh chị, lưu ý nha. Tên của người bảo trợ và tên của người đi khai không được khai trong giấy chứng sinh, chỉ nói là người mẹ nha, mẹ của bé là ai, bệnh viện chứng nhận, và người khai thông tin đó là người có gì liên hệ với cháu bé sinh. Lưu ý nha các anh chị, đừng có đùa. Cho nên các anh chị hay bị nhầm lẫn giữa cái việc mà dựa vào tờ giấy khai sinh để mà khẳng định chuyện đó là bé đó là phải nuôi, con nuôi, hay là phải làm cái giấy, bởi vì người nuôi dựa vào cái luật là gì, người cha mẹ nuôi có thể đứng tên trong giấy khai sinh là mẹ được, cho nên không thể suy ra cái đó là bé đó được, không phải vậy. Tại vì ở đây là mình quan tâm tới giấy chứng sinh chứ mình không quan tâm tới giấy khai sinh. Giấy khai sinh thì ai khai cũng được, lưu ý cái đó một lần nữa. Nếu các anh chị mà không tin, các anh chị cứ tìm hiểu thế nào là giấy chứng sinh, thế nào là giấy khai sinh, để cho khác biệt hoàn toàn. Giấy khai sinh, giấy chứng sinh là giấy điều kiện để đi làm giấy khai sinh, điều kiện cơ bản để làm giấy khai sinh cho các anh chị. Còn nếu không có đủ điều kiện cơ bản thì các anh chị phải khai báo tất cả các điều kiện phụ thuộc mới ra được giấy khai sinh đó. Còn giấy chứng sinh thì không phải là nó đến khai A, B được đâu các anh chị. Không phải là các anh chị lấy ở nhiều lý, các anh chị không thể lấy bé ở trong thùng rác xong các anh chị vô bệnh viện nói cho tôi giấy khai sinh, giấy chứng sinh, đố bệnh viện cho các anh chị ha. Hay là đến trạm y tế nói bây giờ tôi lấy bé ở đây cho nên là trạm y tế cho tôi một cái giấy khai sinh, chứng sinh, cho một cái giấy chứng sinh là tôi là mẹ của bé. Các anh chị làm được, em nói là phải nói là vua luôn. Và cái luật này ở tất cả các nước chứ không phải chỉ có ở Việt Nam, cho nên có sự nhầm lẫn. Nếu mà làm bằng chứng về giấy khai sinh thì điều đó là hơi lập luận, hơi bị yếu nghe các anh chị. Nếu mà lập luận trên giấy chứng sinh đó, tôi mới nói. Nếu lập luận trên giấy chứng sinh mà các anh chị là thuận đúng thì mình ủng hộ hai tay hai chân luôn, vì đúng mà, đúng thì luật là vậy. Chứng sinh nó khác hoàn toàn, nhưng các anh chị ở đây cứ lập luận rồi đánh lận giữa cái việc, cái thông tin là chứng sinh với khai sinh hoàn toàn khác ha. Giấy chứng sinh giả như Nguyễn Nga đặt ra câu hỏi, vậy thì còn hơn là không có giấy chứng sinh các anh chị. Để giữa việc giấy chứng sinh giả với không có cái giấy chứng sinh mà nói thì
cái nào thông tin hơn. Còn chuyện giả làm sao mà giả được? Cái khả năng giả đó anh chị biết rồi đó, có con dấu của công chứng các anh chị ha. Nói giả là coi chừng là dính tới chuyện đó nữa đó. Giờ mình lập luận cái này thôi mình không nói nữa, nhưng mà thật sự có những người cứ làm giả bộ như biện hộ đó. Thì thôi vậy nè, bây giờ thằng Nguyễn Sinh á, mình nói Nguyễn Sinh đi, thôi tôn trọng chút xíu, anh Sinh đi, nó có khùng, nó có nhận của ai, tiền bao nhiêu không? Bộ cơ quan điều tra ở tại Việt Nam mình hả, mà để cho một thằng mà như vậy mà lên mà làm giấy chứng sinh giả được hay các anh chị hả? Anh chị biết làm giả giấy tờ, giả con dấu nhà nước bao nhiêu năm không? Đùa, nói vậy thôi là đủ, anh chị đủ suy luận rồi đó. Nó chưa có khùng, nó đâu có dạy gì đâu, cơ ngơi công việc nó, nhà cửa nó ngon lành quá trời, mơ gì nó đi làm giấy chứng, làm giấy tờ giả làm gì? Để là nó nói chơi với ông Vân chút xíu vậy hả? Rồi nó dính tùm lum hết. Cơ quan an ninh mà xác định là giấy chứng minh sinh giả hả? Nó làm giả giấy chứng sinh hả? Nè, nha, nó nè, gọi là làm giả giấy tờ liên quan tới cơ quan tổ chức nhà nước nè, tội vu khống nữa nè. Nó điếm lịch cho mệt luôn á. Ủa nó khùng hả? Nói vậy mà cũng lập luận cho bằng được cho các anh chị. Thôi em không có bạn nữa, em chỉ nói bao nhiêu đó thôi các anh chị ha. Để những anh chị nào đủ tỉnh táo thì tin, còn những chị nào cứ ấy thì cứ em không nói nữa ha. Thực sự là nó không có cái gì để mà chúng ta phải nói ở đây đó. Thôi thì em không nói nữa, không có nói để cãi vã gì cái gì trao đổi về cái thông tin mà giấy chứng sinh với khai sinh không thôi mà nó rắc rối như vậy. Rồi anh chị nào không hiểu thì cứ lên trên Google search, bắt Google nhà ta đầy thông tin, trên đó đi tìm hiểu đi rồi xuống nói, đừng có nói tào lao, rồi đừng có nói mà không có bằng chứng vậy thôi ha. Còn cái thằng kia mình nó có dạy đâu, Nguyễn Sinh nó đâu có dạy đâu các anh chị, cứ nghĩ đi, nó làm gì tiền bạc nó đỡ không hết, nó xài phè phỡn, nó lấy tiền nó đi du lịch này du lịch kia, khỏe không chứ lao vô cái vụ này làm chi? Không, vừa mất tiền mà vừa mất của, rồi mà công an điều tra mà để dỗm rảnh đi làm giấy chứng sinh giả để nói một cái chuyện không có lợi gì mình. Có ai nghĩ, có ai thì thằng thiệt có chứ, có thằng nào mà rảnh đến mức mà đi nói một cái thông tin mà nó không có lợi về mình mà phải dám làm những giấy tờ giả mà biết là nhận đủ luôn các anh chị. Mà đâu có phải cơ quan điều tra mình dạng yếu đâu các anh chị. Những cơ quan điều tra ở Việt Nam là rất giỏi, bậc nhất bậc nhì của thế giới, nói cho các anh chị biết, đừng có đùa. Cho nên nó có dạy đâu, làm tờ giấy để chi ra vậy nè, nói mà cũng nói cho một được thiệt hết chứ, không biết nói sao luôn. Đúng rồi, bạn Laser 2000 nói nè, nếu mà lụm bé phải trùng rác rồi phải có trình báo, rồi cơ quan tổ chức ở địa phương á họ mới làm giấy xác nhận. Làm giấy xác nhận rồi mới đó, lúc đó mình cầm giấy xác nhận đó đến để mình làm giấy khai sinh cho các bé, thì lúc đó mình đứng lên mình làm cha làm mẹ các bé được. Chứ đâu dễ dàng gì nói mình làm cái gì á. Mà còn đi lấy cái giấy khai sinh ra mà khè thì nó không đúng, nó không, gọi là chứng bằng lập luận, đó là lập luận yếu về vấn đề về tính pháp lý. Cái khai sinh mới là quan trọng ha. Thôi mình không nói nữa đâu ha. Đúng rồi, đây bạn vậy đây này, Huy Nguyễn Quang nè, bệnh viện có bao giờ mà nói là tôi lấy được cái bé, một ông đứng ra cổng bệnh viện á, tôi lấy bé ở tại bệnh viện này, tôi vô tôi làm giấy khai chứng sinh cho bé, bệnh viện cấp cho đó các anh chị, dở dầu gì các anh chị ha. Nói vậy mà cũng nói cho bằng được, còn làm giấy tờ giả mà liên quan tới nhà nước anh chị biết tội nó lớn lắm. Mình ngồi nói đây mà còn chạy sóng hồn cái nè, còn huống hồ chỉ thèm mà làm giấy tờ giả của nhà nước mà để yên các anh chị, đúng không? Nói mà không có lập luận gì hết, lập luận nó không có một sự mạnh mẽ gì hết mà cứ nói.
Thôi mình không nghĩ là cái đây là cái lập luận của những anh chị mà họ cho rằng cái đó là nó hợp lý, nhưng mà mình nghĩ là chắc anh chị chỉ thiếu thông tin thôi. Thì những chẳng hạn bạn Nguyễn Nghe về đây nè, thì cứ đi xem thử đi, thế nào là giấy chứng sinh, thế nào là giấy khai sinh ha, rồi điều kiện để có giấy khai sinh là như thế nào, rồi giấy chứng sinh có thể đi khai bình thường được không đó, bệnh viện sẽ cấp giấy chứng sinh cho ai đó, bệnh viện có thể tôi một người đi nuôi có thể xin giấy chứng sinh được không đó, thì các anh chị biết liền à, rồi ra là biết liền thôi. Còn mà mình cứ nói là giấy tờ giả thì mình phải có bằng chứng nha các anh chị, đừng có nói như vậy, nó thật sự là buồn cười, vì không đủ cái bằng chứng để mà phản biện lại người ta, mà nói như vậy gọi là tội vu khống đó à. Còn mà nói một theo cách khác nữa là gì ta, nói theo bên nhà Phật gọi là nghiệp với các anh chị đó. Đó, chẳng hạn bạn Nguyễn Ngọc Trinh như thế này các anh chị ha, thì những bạn này á, thật sự là chỉ là nhận tiền rồi ấy thôi, nhận tiền nhận tiền rồi comment cho đã thôi, chứ còn thực sự những bạn này thì không biết là như thế nào à. Chẳng hạn như Honey TV đây, ok chào bạn, bạn cũng biết mình ở đâu mà nghe giọng là biết cùng quê Dương Thắng rõ rõ ràng là chỉ biết bao nhiêu này thôi, nghe cùng quê với ông Thắng là thấy rồi đó, mình nói mình không phải là dân Quảng Ngãi à ha, vậy thôi được rồi, vậy là cảm biết rằng là bạn là chuẩn bị chụp mũ nữa rồi nè, thôi mình nghĩ nghĩ đây rất là vui à, không được. Ngọc Trinh phản biện không được qua chơi. Đúng rồi, bạn tiếng Tàu tiếng Hoa vậy đây này, nói đúng rồi, nếu mà các anh chị tin rằng điều đó là giấy tờ giả tới giờ sai thì đi kiện đi, đúng không, các anh chị có đủ bằng chứng thì cứ đi kiện, vậy là các anh chị giúp tỉnh Thất Bồng Lai rồi, đúng không, vô đông đây la ó cái gì, một chẳng lẽ 1.000 người kêu lại gì, kêu giấy tờ giả mà không kiện được sao, thì không phải mọi người đang mong muốn tỉnh Thất Bồng Lai gì giải oan đó đó, đó này này đi kiện đi kiện đi đỡ giải oan cho anh em bé, chứ không phải là kia đưa lên cái thông tin mà không có bằng chứng gì mà các anh chị kêu giải oan cho các em bé. Anh chị nào đó đi kiện Nguyễn Sinh đi, rồi nhà nước nói tờ giấy đó sai đó, công an công bố những gì bằng chứng mà Nguyễn Sinh và chẳng hạn báo Công lý đó cung cấp là sai đó, đây mới là gọi là gì, giúp tỉnh Thất Bồng Lai, đó mới là gọi lúc đó thì anh chị mới là gọi là anh hùng của tỉnh Thất Bồng Lai. Còn bây giờ mà cứ đi nói tùm lum hết, vô đây chửi thì hãy coi lại ha, thì thấy là không có bằng chứng rồi đó. Cái đó là chuyện của Nguyễn Sinh các anh chị hỏi cái quyền của Nguyễn Sinh hay không, thì ông Nguyễn Sinh ông đó thì hỏi Nguyễn Sinh, đúng không, thì các anh chị có thể kiện Nguyễn Sinh về cái tội gì đó, bằng chứng các anh chị bằng chứng là Nguyễn Sinh dám đưa thông tin đó, thì các anh chị phải chứng minh thông tin đó là đúng là thông tin đó là đúng của tỉnh Thất Bồng Lai, thì các anh chị mới gọi là cái thông tin đó là thông tin ông Nguyễn Sinh đăng lên thông tin cá nhân của người ta. Còn giờ anh chị nếu thông tin đó là sai của tỉnh Thất Bồng Lai thì ông Nguyễn Sinh đăng lên đâu có liên quan tới tỉnh Thất Bồng Lai đâu, đúng không, để đăng lên sai, để thông tin đó sai thì đương nhiên là ông không thể gọi là đăng lên thông tin đó. Còn chỉ cái quyền thông tin đó đâu liên quan, đâu phải là thông tin của tỉnh Thất Bồng Lai đâu, vì nó sai, cho nên nếu lập luận của thấy mâu thuẫn không, nếu thông tin đó sai thì đó ra ông Nguyễn Sinh ông đăng cái thông tin mà không liên quan tới tỉnh Thất Bồng Lai, không có đúng về tỉnh Thất Bồng Lai, thì làm sao gọi là thông tin cá nhân của tỉnh Thất Bồng Lai đăng lên, quyền gì ông tung lên cái thông tin hóa mù á, thấy chưa, thì anh chị phải chứng minh đó là thông tin đó sai, thông tin đó đúng của tỉnh Thất Bồng Lai thì lúc đó mới là ông này tung tin
thông tin cá nhân của Tỉnh Thất Bồng Lai lên. Còn giờ anh chị cứ la làng là thông tin đó là sai, thông tin nó không đúng gì hết, thông tin nó giả, thì nó đâu có giá trị gì. Khi ông Sinh đăng lên, ông Sinh đăng chục lần cũng đâu có giá trị gì, đúng chưa? Không lập luận như đó thì đó. Cho nên là anh chị đừng có lấy những cái lý thuyết mà nó không có thuyết phục được. Thì mình kiện Nguyễn Sinh vu khống, ví dụ như đây nè, biết nhà nghèo vlog vậy đây nè, thì mình kiện tội Nguyễn Sinh vu khống. Mà vu khống thì phải chứng minh thông tin đó là đúng thì mới là vu khống, đúng không các anh chị? Thông tin đó là vu khống, phải chứng minh thông tin kia mới là đúng thì mới gọi sai, thì mới là đúng, sai thông tin kia sai thì mới là tội vu khống. Mà nếu mà vậy thì Tỉnh Thất Bồng Lai đã đi kiện rồi. Thì các anh chị, nếu các anh chị muốn giúp Tỉnh Thất Bồng Lai thì các anh chị đi kiện đi. Là những người mà đang rất là ủng hộ Tỉnh Thất Bồng Lai nè, kiện đi, đúng không? Ai cấm đâu. Luật sư cũng nói, các anh chị, luật sư nói nếu các anh chị đang ủng hộ Tỉnh Thất Bồng Lai, các anh chị cho rằng thông tin đó là đang vu khống, hãy kiện ngay 1000 cái đơn. Thì chắc chắn là một người nói thì tôi nói một cái đơn thì chắc không ai xử đâu, tôi thấp cổ bé họng. Thì 1000 cái đơn mà nói như vậy chắc chắn nhà nước sẽ vô liền đó, nhà nước sẽ vô liền, và người ta sẽ coi thông tin của các anh chị kiện là nếu nó hợp lý, nó trùng khớp là tự nhiên là ông kia sẽ đi liền. Còn chi mà các anh chị phải la làng lên. Mà tới 1 triệu mấy chục người fan Tỉnh Thất Bồng Lai đó, tôi nghĩ là chỉ cần 1000 người trong 10% thôi, 10% của các anh chị đi kiện Nguyễn Sinh đi là xong liền, có đâu, giải quyết nó nhanh lắm. Chi lên đây mà chứ anh tôi nghĩ cứ chửi qua chửi lại, mà chửi đây không chửi ai hết á, cứ đè cổ những cái người mà cái gì, những người mà đang nói không chính kiến với mình, không cùng với suy nghĩ của mình, đè cổ ra chửi. Để thêm cái nghiệp nữa không? Người ta kiện thì phải bo lên này, Nguyễn Sinh kiện. Đúng rồi. Bạn nói rất đúng. Đi kiện thì cũng lên. Tôi thấy nè, có nhiều anh chị nói tôi đã nộp đơn kiện Nguyễn Sinh rồi đó. Đó thì vậy thì nói đi, có sao đâu. Tôi thấy điều này không đúng, tôi sẽ nộp đơn kiện Nguyễn Sinh, cứ nói đi, ai cấm đâu. Rồi tôi thấy báo công lý không đúng, tôi sẽ nộp đơn kiện báo công lý xã hội. Không ai cấm hết đó các anh chị, cái này quyền của các anh chị luôn đó, quyền của các anh chị luôn đó. Cứ nói mà cứ toàn nói đúng cái nói sai không à, mà không dám đi kiện, đúng không? Đó, rồi mình cứ lấy lập luận những cái mà nó yếu cơ sở các anh chị ha. Vậy thì thôi, tốt nhất là mình cứ im lặng. Và đương nhiên tình cảm của các anh chị dành cho các cháu bé cứ như vậy mà giữ ha, cứ đến ủng hộ các cháu bé, không ai cấm hết ha. Nhưng mà đừng có lên trên mạng đao to búa lớn, rồi đừng chửi nhau, rồi đừng vào những cái kênh mà không thích, gọi là những kênh mà không cùng ý kiến của mình, cũng chém phần phật luôn các anh chị. Thì như vậy nó không có hay chút nào hết ha. Và đương nhiên trong đó có Phát Huy, tại Phát Huy nói mà không vừa ý các anh chị, cho nên là cũng bị chém phần phật. Nói chung là nếu mà năm nay Phát Huy xây nhà thì chắc cũng đủ tiền đá, tiền đất rồi, đá gạch ra cũng đủ rồi ha. Cảm ơn các anh chị. Chứ làm sao, đúng không? Ngọc Trinh nói kiện báo của tòa kiện báo của tòa án nhân dân tối cao luôn, chơi lớn luôn. Đúng rồi, cái gì không đúng là kiện được, quyền kiện mà. Pháp luật nhà nước không cấm các anh chị, người thượng tôn pháp luật, đúng không? Cho nên là anh chị mà kiện là bảo đảm luôn, chắc luôn, được liền, không, nhà nước không cản cái mấy vụ này. Các anh chị được quyền khiếu nại, khiếu kiện ở mức độ mà các anh chị cho rằng đó là vi phạm pháp luật nhà nước. Và đương nhiên nếu mà chứng minh được điều đó thì anh chị là người hùng luôn các anh chị. Vậy thôi đó. Thì anh chị muốn làm người hùng cho Tỉnh Thất Bồng Lai thì anh chị cứ làm đi,
Đó, vậy thôi, chứ chi mà khổ vậy, chi mà lên rồi cứ nói là có chứng nhận, có chứng minh thuyết phục rồi chơi nhau thôi chi vậy, đúng không? Rồi thì Phát Huy rất mong các anh chị là những con người thật sự có những tư duy, có những phản biện tốt, và đương nhiên chúng ta sẽ nhìn sự kiện và chúng ta đưa ra những cái phản biện là tốt, và đương nhiên chúng ta nhận định vấn đề đó dựa vào những cái thông tin 4.0 nó phải khác cái thời mà 2 chấm, cái thời 0 chấm, cái thời không có gì các anh chị. Vì cái thời đó nó không có internet, nó không phải truy thông tin nó nhanh, và cũng không có nhiều thông tin để ta lựa chọn. Thì chúng ta chấp nhận thôi, ta biết cái gì đó, ta nghe đó thì ta gọi đó là thông tin, và chúng ta công nhận nó. Còn bây giờ chúng ta có quyền lựa chọn thông tin các anh chị, cái quyền đó nó lớn lắm, quyền lựa chọn thông tin để mà tin. Và đương nhiên các anh chị có quyền lựa chọn cái thông tin chọn lọc. Thì Phát Huy không tin rằng là anh chị bỏ đi cái quyền đó để quay lại cái thời không chấm, thấy gì nghe gì là tin đó. Phát Huy không tin như vậy ha. Mà nếu mà có xảy ra thì chỉ có một là những anh chị nào mà gọi là cố chấp, hai là gọi là gì, là những người mà gọi là gì, đang nhận tiền để mà làm những cái điều cho người khác vậy thôi. Chứ Phát Huy không tin rằng là ngoài những con người đó ra thì Phát Huy không tin các anh chị từ bỏ cái quyền chọn lọc thông tin đó, vậy thôi. Rồi Phát Huy chia sẻ đó các anh chị, tại vì Phát Huy thấy nó cũng kỳ kỳ khi mà có những người lại rất là vui khi mà từ một nghe nói ông mà tung tin đầu tiên là ông thầy cắt tóc lên nói chém gió phật, không đưa ra thông tin gì hết, mà các anh chị làm náo loạn cả buổi sáng hôm nay là mình cũng bị chi phối đó. Thì nhìn kỹ lại thì rõ ràng cái này nó cũng không có giúp ích được gì cho các em hết, mà lại có cơ hội để mà gọi là gì, tạo ra một cái trend mới các anh chị. Một cái trend đó là thực sự cái trend đó là cái trend cũ rồi, nhưng mà nó lại có một sự kích ứng từ gọi là gì, từ những người ủng hộ Tỉnh Thất Bồng Lai vậy thôi, vậy thôi. Thôi mình chỉ chia sẻ với các anh chị là mình thấy ngộ thì mình lên chia sẻ thôi. Còn tùy thuộc vào các anh chị có quyền từ chối chọn lọc thông tin để các anh chị tin vào những gì các anh chị đã thấy. Còn việc mà em đưa là em sẽ đưa ra một cách gọi là gì, sự thật. Em cũng đưa, em dựa vào những cái chứng cứ và đương nhiên cái mà em tin em phải có cái phản biện, cái tính phản biện đó thì mới tin được, còn mà không có tính phản biện em không tin. Vậy ha các anh chị. Rồi đó là cá nhân của em, còn quyền của anh chị thì tất cả mọi thứ các anh chị đều có hết ha. Hãy làm những cái gì mà các anh chị cho là đúng. Rồi thì em cảm ơn các anh chị đã chia sẻ của em trong cái thời gian. Ôi dù cũng gần tiếng hồ rồi. Ủa mà tới 200-300 người mà em thấy có được 18 cái like, chắc là em nói là đụng nhiều lắm đây. Thôi rồi cũng cảm ơn các anh chị. Nếu mà em mà có lỡ lời gì mà không hài lòng được các anh chị thì cũng bỏ qua, bởi vì em không thể nào vì làm hài lòng hết tất cả mà em quên đi cái gọi là cái thước để cho em khẳng định em là Phát Huy. Em không thể đánh mất con người em để làm hài lòng được các anh chị được, cho nên em cũng xin lỗi vì những người nào mà em làm cho các anh chị không hài lòng ha. Vậy nha các anh chị. Rồi cảm ơn các anh chị đã theo dõi, và đương nhiên là hôm nay nói với anh chị nào gần Tết đây nè, gần Tết rồi thì chúng ta sẽ nói về không khí Tết nó sẽ tốt hơn. Thì hẹn các anh chị trong lần sau mình sẽ nói về không khí Tết ha các anh chị ha. Rồi xin cảm ơn và hẹn gặp lại các anh chị.